Trở lại năm 1992, kiếm được đồng tiền đầu tiên, hắn ta gửi cho vợ không thiếu đồng nào. Võ Tòng gặm bánh bao, bước nhanh về huyện thị, tối qua vẫn còn trắng tay. Bây giờ mang về nhà 170 tệ. Có thể gây bất ngờ lớn cho vợ sau bao năm sống trong cơ cực. Nhưng dùng số tiền này đi mua cả bán lại còn có thể kiếm được nhiều hơn. Đừng nói 50 dặm, thậm chí 500 dặm, cũng phải đi. Anh đi từng sạp cá ở chợ nông sản thăm dò giá cả để mua được giá hời. Cá chép 1 cân 1,5 tệ. Tổng cộng 46 con cá chép lớn nặng 100 kg được đựng trong 2 bao lớn. Mua thêm một xe đẩy nhỏ hết 10 tệ. Võ Tòng còn lại 10 tệ trong tay. Anh xếp 2 bao cá lên xe đẩy, kéo xe quay người chạy ngay cho kịp giờ. Bây giờ đã 3 giờ chiều. Đến khu mỏ Hồng Hội. Lúc này hoàng hôn buông xuống. Anh bạn à, anh đi đâu vào giấc này vậy? Đến khu mỏ Hồng Hội, số cá này tôi mang bán cho các gia đình thợ mỏ. Họ đang chờ mua. Lên xe mau, tôi cho đi nhờ. Anh ơi, anh không cho đi nhờ. Tôi sẽ đi đến khi trời tối mất. Cậu này khá là đáng kinh ngạc. Giữa ngày tuyết lớn đến huyện thị mang cá lên đây bán. Khu mỏ không có người lao động chăm chỉ kiếm tiền như thế đâu. Không vấn đề anh trai à. Đi đi lại 80 dặm đường. Thật sự là chăm chỉ. Anh lấy ra một con cá tặng tài xế. Con cá này em tặng cho anh trai. Chúc em trai bán cá kiếm được nhiều tiền. Ai mua cá? Bạn có thể tưởng tượng khung cảnh tiếp theo sẽ sống động như thế nào. 2 bao cá lớn được những gia đình thợ mỏ tranh giành nhau mua hết. Không được đâu chị ơi. 2 con cá cuối cùng để lại nhà em ăn. Chàng trai à, ngày mai cậu có đến đây bán cá nữa không vậy? Tôi vẫn đến ạ. Cố gắng hết sức để đảm bảo rằng mỗi gia đình đều có đủ cá ăn Tết. Như đã hứa đấy. Chúng tôi đợi cậu. Chúng tôi sẽ không mua chỗ khác nữa. Võ Tòng quay người đi về nhà. Kiếp sống ở năm 2023, dù có hàng tỷ đô la nhưng tôi không có cảm giác gì là vui vẻ. Nhưng bây giờ 278 nhân dân tệ này có thể mang lại cho vợ tôi niềm vui lớn lao. Bố trở về rồi mẹ ơi. Em để lại gà hầm cho ông xã đó. Ông xã vào ăn đi cho nóng nhé. Vợ và con trai vào ăn trước đi. 2 người ăn xong tôi mới ăn. Chồng à, em và con trai đã ăn rồi anh à. Chồng à, vợ muốn hỏi 2 con thỏ mà chồng bắt được. Còn nữa, những con gà rừng đã bán được tiền chưa? Võ Tòng lấy một nắm tiền ra đưa cho vợ và thông báo số tiền hôm nay kiếm được. Kim Liên cảm thấy một cảm giác lạ, cô quá sung sướng. Kim Liên ở nhà đã chuẩn bị sẵn tâm lý Võ Tòng sẽ đi đánh bài và thua sạch tiền trong túi. Mắt cô ấy ngấn lệ vì quá hạnh phúc. Người này, làm sao có thể đột nhiên thay ra đổi thịt được? Vợ à, bình thường mà, chưa đến 300 tệ mà em đã xúc động như vậy rồi. Hả? 300 tệ? Thiếu vài chục tệ nữa mới đủ 300 tệ. Kim Liên cầm tiền mà tay cứ run run vì quá bất ngờ. Võ Tòng, đúng là anh kiếm được phải không anh? Võ Tòng giải thích quá trình kiếm tiền một cách rõ ràng và chi tiết. Kim Liên nghe mà ngây ra, nửa ngày không tỉnh lại. Trong những năm qua, để mưu sinh cho gia đình, cô đã chạy vậy khắp nơi kiếm tiền. Cô làm mặt dày mượn từ người thân đến hết bà con láng giềng. Nhưng vì việc cờ bạc của Võ Tòng, hiện tại không ai muốn cho anh ta mượn một xu nào. Ngay cả Kim Liên đi mượn họ cũng ái ngại và hạn chế đưa. Người dân làng thấy anh ấy thì bỏ đi. Chồng ơi, anh nói cho em biết đây không phải là nằm mơ chứ. Vợ ơi, em không nằm mơ đâu, số tiền này sạch sẽ. Anh đã đi trong gió tuyết, đi hơn 100 dặm để kiếm được. Vợ ơi, anh kiếm được tiền rồi mà em còn khóc. Em hạnh phúc quá nên khóc đó. Kim Liên hạnh phúc, nhưng một nửa cảm xúc trong lòng vẫn xót xa. Mẹ ơi, mẹ đừng khóc. Con trai, ai nói chỉ có ngày 23 tháng Chạp mới đốt pháo, chúng ta tiếp tục đốt pháo đêm nay. Võ Tòng, ngày mai đi chợ trong thị trấn, mua cho con trai một bộ quần áo mới, thêm mua một ít mì sợi, kẹo, hạt rẻ. Võ Tòng, tiền không thể tiêu phí lung tung đâu. Để anh cho em đếm kỹ số tiền này. Để em biết anh kiếm được bao nhiêu hôm nay, nhưng anh dùng số tiền này làm vốn. Sáng mai lại một chuyến đến thị trấn Lương Sơn. Anh sẽ dùng số tiền 270 tệ này tiếp tục nhập hàng và bán hàng. Anh tin chuyến này anh sẽ có ít nhất 500 tệ. Anh sẽ mang về cho em tối nay. Nhưng em sợ lắm chồng à. Kim Liên sợ Võ Tòng thua mất số tiền này. Thật sự sợ trong lòng. Vừa có niềm vui ngạc nhiên lại thành nỗi hoang mang trong lòng. Võ Tòng, em không tham lam. Em không cần 500 tệ. Số tiền này đủ rồi. Anh ở nhà bên em và con trai được không Võ Tòng? Võ Tòng hiểu tâm trạng của vợ lúc này. Anh quay lại cửa trước, lấy 2 con cá trong túi mang vào nhà. Vợ xem này, những ngày trước Tết này, mỗi gia đình công nhân mỏ cần 2 con cá chép. Nhưng hôm kia bỗng có một cơn tuyết lớn. Xe chở cá ra khu mỏ đã không thể đi được trong 2-3 ngày. Cũng chẳng ai dám vất vả làm việc này. Đây là cơ hội kiếm tiền tốt nhất của chồng vợ à. Thật thế hả chồng? Anh cười tê với vợ, hôn lên má vợ. Vợ tin anh. Tối mai lúc anh về,
sẽ kiếm nhiều tiền hơn số này đưa vợ. Lo lắng trong lòng Kim Liên dần tan đi. Anh chắc chắn có thể kiếm nhiều hơn à? Của thật có thể kiếm được, nhưng ngày mai anh không thể đi bộ được nữa, quá mệt rồi. Anh nghĩ ra cách nào đó. Mượn xe ngựa của dì Mai. Dì ấy biết anh làm việc chân chính. Dì sẽ cho anh mượn thôi mà. Ôm chặt con trai trong lòng, tay cầm 2 con cá, kéo vợ đến nhà dì Mai. Võ Tòng, cậu để vợ đi trên băng tuyết vậy à? Cô ấy bầu bì như thế, nếu cô ấy trượt chân ngã xuống thì sao? Không sao đâu dì Mai. Nếu có chuyện gì xảy ra thì cậu nói sao? Võ Tòng mang 2 con cá chết đến biếu cho dì. Con nói gì? Con nói chồng con đã mang 2 con cá biếu cho dì ăn Tết. Cậu từ đâu mà có cá? Cậu đang đùa giỡn gì vậy? Tôi xin biếu dì Mai 2 con cá chép này. Đợt sau anh sẽ mang về cho vợ nhé vợ. Võ Tòng, anh đừng nói chuyện như vậy. Các người ở đâu mà có cá vậy? Anh bán gà rừng thỏ cho người ta, rồi quay qua bán cá. Kim Liên nói lại lần nữa. Võ Tòng, mẹ ngươi lại tái sinh ngươi à? Để tôi xem tương lai cậu sẽ thay đổi ra sao.